không rời. Toàn phòng mà chỉ nghe tiếng cười vang khắp nơi. Bao trần xinh như hoa, ánh nhìn thật tráng hoa. Quỳnh anh luôn chăm chỉ viết chữ đẹp như hoa. Tuấn Phú vẽ trời xanh, hé tiếng hát thật nhanh. Tú Vân cùng Đình Phong tung tăng dưới trời lạnh. Đi học vui từng ngày, tay nắm tay cùng say. Bao ước mơ bay xa, tương lai rực rỡ đây. Chúng em là mái nhà, yêu thương luôn chan hòa. Lớp học ấm áp quá ta hát vang muôn